Xin chào các bạn, đây là Gina kể chuyện. Chào mừng các bạn đến với chương trình kể chuyện đêm khuya. Tối nay, hãy cùng Gina bước vào một câu chuyện ngôn tình đầy cảm xúc, nơi tình yêu và định mệnh đan xen, nơi những ánh sao lấp lánh dẫn lối cho hai trái tim lạc lối tìm về nhau. Bạn đã bao giờ tự hỏi, nếu được làm lại từ đầu, bạn sẽ chọn yêu một người bằng cả trái tim, hay để định mệnh dẫn dắt bạn đi con đường khác? Hàn Tịch Nhan, một cô gái xuyên không vào vai nữ phụ độc ác, đã quyết định thay đổi số phận để bảo vệ người cô yêu. Lục Thâm, chàng trai nghèo khó nhưng mang trái tim ấm áp. Liệu cô có vượt qua được những sóng gió của dư luận, sự ghen tuông và cả những bí mật từ quá khứ? Hãy chuẩn bị một tách trà nóng, ngồi xuống và cùng Gina khám phá câu chuyện ánh sao rực rỡ bên anh. Đừng rời mắt, vì mỗi phút giây đều sẽ khiến trái tim bạn rung động. Chương 1, dưới ánh đèn sân khấu. Tiếng vỗ tay vang dội khán phòng, ánh đèn sân khấu rực rỡ chiếu lên chiếc váy dạ hội lấp lánh của tôi. Tôi vừa hoàn thành điệu nhảy cuối cùng trong buổi biểu diễn của trường đại học. Đám đông phía dưới reo hò, nhưng trái tim tôi lại đập mạnh vì một lý do khác. Tôi không phải Hàn Tịch Nhan thật sự. Chỉ vài giờ trước, tôi đã xuyên không vào cơ thể này, một nữ phụ độc ác trong một cuốn tiểu thuyết ngôn tình mà tôi từng đọc. Trong nguyên tắc, Hàn Tịch Nhan là cô gái ích kỷ, phản bội người bạn trai nghèo khó để chạy theo danh vọng. Nhưng giờ đây, tôi quyết tâm thay đổi số phận ấy. Đột nhiên, một bóng dáng cao lớn bước lên sân khấu, tay ôm bó hoa hồng đỏ rực. Hứa Minh Chiết, cậu ấm nhà giàu nổi tiếng trong trường, nở nụ cười tự tin. Tịch Nhan, anh thích em, làm bạn gái anh nhé. Tiếng trêu chọc từ khán giả vang lên không ngớt. Đồng ý đi, đồng ý đi. Tôi khẽ quay đầu, ánh mắt lướt qua đám đông, tìm kiếm một người. Anh ấy, Lục Thâm, đang đứng ở hàng ghế cuối cùng. Ánh mắt chúng tôi chạm nhau. Anh mím môi, nụ cười nhàn nhạt, nhưng rồi quay đi, như thể không muốn chứng kiến cảnh này. Em xin lỗi, em không đồng ý. Tôi nói, giọng vang vọng qua micro. Bạn trai em sẽ không vui nếu thấy cảnh này. Cả khán phòng bỗng im lặng, mọi ánh mắt đổ dồn về phía tôi. Không để ý đến bó hoa hồng trong tay Hứa Minh Chiết, tôi nhấc váy, bước nhanh xuống sân khấu. Tiếng xì xào nổi lên khi tôi chạy đến nắm lấy tay Lục Thâm. Anh dừng bước, cơ thể hơi cứng lại, nhưng không quay lại nhìn tôi. Tịch Nhan, em chưa thay đồ. Để bạn bè thấy em thế này, họ sẽ bàn tán đấy. Giọng anh trầm thấp, mang chút bất đắc dĩ. Tôi nắm chặt tay anh, giả vờ tủi thân. Nhưng em trang điểm xinh đẹp thế này là để cho anh ngắm mà. Anh không muốn nhìn em sao? Sau một thoáng im lặng, Lục Thâm từ từ quay lại. Anh mặc một bộ quần áo cũ, trên vai còn vương chút bụi đất từ công trường. Đôi tay anh đầy vết chai sạn, chẳng hề tương xứng với khuôn mặt góc cạnh, tuấn tú. Các bạn học xung quanh tròn mắt kinh ngạc, dường như không tin rằng hoa khôi của trường lại có một người bạn trai như vậy. Nhưng tôi chẳng để tâm. Tôi ngẩng lên, mỉm cười rạng rỡ. Anh không bẩn chút nào đâu. Tôi đung đưa tay anh, làm nũng, em biểu diễn thành công thế này, anh không định ôm em một cái à sao? Lục Thâm thở dài, đừng nghịch nữa. Nhưng tôi bất ngờ nhảy lên, vòng tay qua cổ anh, cả người nép sát vào lòng anh. Theo phản xạ, Lục Thâm đưa tay giữ mép váy tôi, nhanh chóng bế tôi rời khỏi khán phòng. Tôi khẽ cười thầm, anh ấy đúng là kiểu người ngoài miệng lạnh lùng nhưng trong lòng dịu dàng. Lục Thâm bế tôi đến dưới ký túc xá rồi mới đặt xuống. Anh nhìn tôi, giọng trầm giọng, tại sao em lại làm vậy? Trong nguyên tắc, Hàn Tịch Nhan chưa bao giờ công khai mối quan hệ với Lục Thâm. Cô ấy thậm chí còn xấu hổ khi bị người khác thấy anh đến thăm. Nhưng tôi không phải cô ấy. Chẳng phải anh là bạn trai của em sao? Tôi đáp, ánh mắt trong veo. Lục Thâm nhìn tôi chăm chú, trong mắt ánh lên một tia sáng khó hiểu. Một lúc lâu sau, anh cười nhẹ. Nếu em đã nói vậy, thì đi cùng anh đến một nơi. Chúng tôi đến một con ngõ nhỏ trong thành phố, nơi Lục Thâm thuê một căn phòng trọ chật chội. Cửa vừa mở, mùi ẩm mốc xộc vào mũi. Trong phòng chỉ có một chiếc giường đơn sơ, không bàn, không ghế, chỉ có ánh sáng yếu ớt lọt qua ô cửa sổ. Lục Thâm ngồi xuống giường, châm một điếu thuốc, ánh mắt không ngẩng lên. Ngồi đi. Tôi liếc nhìn căn phòng, rồi không chút do dự bước tới, ngồi thẳng lên đùi anh. Lục Thâm khựng lại, điếu thuốc trên tay suýt rơi. Anh vội dập tắt điếu thuốc, giọng nói hơi căng thẳng, em muốn gì? Lương tháng này anh đã đưa hết cho em rồi. Tôi nghiêng đầu, cười khẽ. Trong nguyên tắc, lúc này Lục Thâm đã nhận ra Hàn Tịch Nhan không yêu anh. Anh đến trường chỉ để xác nhận lần cuối, rồi chứng kiến cô chấp nhận lời tỏ tình của Hứa Minh Chiết. Nhưng giờ đây, tôi đã thay đổi mọi thứ. Em không cần tiền, em muốn một thứ khác. Tôi nói, ánh mắt chân thành. Lục Thâm nhướng mày, giọng đùa giọng, đừng nói là em muốn anh nhé. Tôi không đáp, chỉ nhìn anh. Anh đẹp thật, dáng người cao, khuôn mặt góc cạnh, ánh mắt sâu thẳm. Nhưng tôi biết, đằng sau vẻ ngoài ấy là một trái tim từng bị nguyên chủ tổn thương sâu sắc. Em không thích Hứa Minh Chiết, anh ta cứ bám theo em thôi. Tôi nói, giọng nhẹ nhàng, em chỉ muốn ở bên anh. Lục Thâm im lặng, ánh mắt dò xét. Chẳng phải em luôn muốn gả cho người giàu sao? Tôi khẽ thở dài. Trong kiếp trước của tôi, không phải trong tiểu thuyết mà là cuộc đời thực, tôi đã từng lấy một công tử giàu có. Nhưng anh ta bạo lực, phản bội và cuối cùng nhốt tôi trong bóng tối. Tôi đã thề sẽ không lặp lại sai lầm ấy. Không, em cần một người thật lòng với em, và người đó là anh. Anh không nói gì, chỉ nhìn tôi. Đột nhiên, tiếng gõ cửa vang lên.
Lục tổng tổng, anh có ở đây không? Một giọng nữ dịu dàng vang lên. Lục Thâm ánh mắt thoáng lạnh đi, nhưng anh không động đậy. Điện thoại của anh reo liên hồi, nhưng anh kệ cho nó tắt. Người bên ngoài vẫn kiên trì gọi lại. Tôi đứng dậy, mở cửa. Trước cửa là một cô gái trẻ, mặc áo thun trắng và quần jean giản dị. Cô ấy ngẩng lên, ánh mắt ngạc nhiên khi thấy tôi. Tôi cũng quan sát cô, Tô Nhược Hề, nữ chính trong nguyên tắc, người sau này sẽ cùng Lục Thâm xây dựng đế chế kinh doanh. Cô ấy mứt mồ hôi, lớp trang điểm hơi nhòe, nhưng đôi mắt sáng ngời kiên định. So với tôi, trong chiếc váy dạ hội lộng lẫy, cô ấy trông thật giản dị. Cô là ai? Tôi hỏi, giọng nhẹ nhàng. Tô Nhược Hề mím môi, không trả lời ngay. Tôi mỉm cười, tôi là bạn thân của Lục Thâm. Anh ấy chưa từng nhắc đến tôi sao? Cô ấy tái mặt, đôi tay siết chặt. Lúc này, Lục Thâm bước ra từ trong phòng. Nhược Hề, cô đến đây làm gì? Anh hỏi, giọng lạnh nhạt. Tô Nhược Hề đưa cho anh một tập tài liệu, giọng run rẩy, công ty có việc gấp. Em gọi anh mãi không được, nên phải đến đây. Lục Thâm gật đầu. Tôi biết, cô về trước đi. Mắt Tô Nhược Hề đỏ hoe, cô quay đi, trông vô cùng tủi thân. Tôi lấy một gói khăn giấy từ trong túi, đưa cho cô. Đừng buồn, cô khóc trông không xinh đâu. Nhưng cô gạt tay tôi, lạnh lùng nói, không cần cô quan tâm. Rồi cô chạy mất. Tôi quay lại, thấy Lục Thâm đang nhìn tôi chằm chằm, ánh mắt u ám. Sao em lại đối xử tốt với cô ấy? Anh hỏi. Tôi nhún vai, chỉ là tiện tay thôi. Cô ấy là đồng nghiệp của anh, đúng không? Lục Thâm nhướng mày, không đáp. Anh cầm tập tài liệu, giọng nói, giờ em đi được rồi. Tôi không động đậy. Nhớ lại kiếp trước, khi bị người đàn ông tôi yêu thương phản bội, tôi rùng mình. Em không đi đâu. Hứa Minh Chiết đang chờ em dưới ký túc xá. Em muốn ở lại đây. Lục Thâm cười khẩy. Em ở đây không quen đâu. Ra ngoài thuê khách sạn đi. Tôi lắc đầu. Em không có tiền. Đột nhiên, tiếng gõ cửa lại vang lên. Anh Lục, điều hòa anh đặt đã đến rồi. Tôi mở cửa, người giao hàng mang theo một chiếc máy lạnh vào lắp đặt. Lục Thâm nhìn tôi, ngạc nhiên. Em mua sao? Chưa kịp trả lời, lại có người mang giường mới, tủ lạnh và sofa đến. Trong vòng 1 tiếng, căn phòng trọ tồi tàn trở nên ấm cúng hơn. Lục Thâm ngồi trên chiếc giường cũ, hút thuốc, ánh mắt phức tạp. Khi mọi thứ hoàn tất, tôi mệt mỏi ôm một bộ quần áo của anh vào phòng tắm. Tắm xong, tôi mặc áo sơ mi rộng thùng thình của anh, tóc ướt xõa trên vai. Lục Thâm liếc nhìn tôi, tai anh đỏ ửng. Anh ra ngoài mua ít đồ, anh nói, giọng gượng gạo. 10 phút sau, anh trở về với 2 hộp cơm và một chiếc máy sấy tóc màu hồng. Nhặt được ngoài đường. Sấy tóc đi, đừng làm ướt giường. Tôi cười thầm, cầm máy sấy tóc vào phòng tắm. Khi quay ra, Lục Thâm đã tắm xong, tóc ướt, thân trên để trần. Tôi ngẩn người nhìn anh, tim đập thình thịch. Anh mỉm cười, trêu, ngẩn ra làm gì? Ăn cơm đi. Tôi cúi đầu, che giấu gò má nóng bừng. Đêm ấy, tôi ngủ trên giường, còn Lục Thâm nằm co ro trên sofa. Tôi trở mình, quay lưng về phía anh, lòng thầm nghĩ, Lục Thâm, kiếp này tôi sẽ không lặp lại sai lầm của cô ấy. Chương 2, lời thì thầm trong gió. Sáng sớm, ánh nắng nhẹ nhẹ lọt qua ô cửa sổ nhỏ, chiếu lên tấm ga giường màu xanh đã phai màu. Tôi tỉnh dậy trong căn phòng trọ chật hẹp của Lục Thâm. Mùi trà gừng đường đỏ từ tối qua vẫn thoang thoảng trong không khí, hòa quyện với hơi ấm từ chiếc giường mới được giao đến. Tôi vươn vai, nhìn sang chiếc sofa nơi Lục Thâm ngủ đêm qua. Anh đã dậy từ sớm, chỉ để lại một mẩu giấy nhỏ trên bàn, anh đi làm. Em cứ nghỉ ngơi, đừng chạy lung tung. Bên cạnh là một phần ăn sáng được bọc kỹ, vẫn còn ấm. Tôi mỉm cười, lòng dâng lên một cảm giác ấm áp khó tả. Trong nguyên tắc, Hàn Tịch Nhan chưa bao giờ trân trọng những cử chỉ nhỏ nhặt của Lục Thâm. Cô ta chỉ biết tiêu tiền anh kiếm được từ công trường, để rồi phản bội anh vì một cuộc sống xa hoa. Nhưng tôi khác, tôi muốn bù đắp cho anh, muốn thay đổi cái kết bi thảm của cả hai. Nhưng sâu trong lòng, một nỗi sợ mơ hồ vẫn len lỏi, liệu tôi có đủ sức để giữ anh bên mình khi số phận dường như đã định sẵn anh sẽ thuộc về người khác. Tôi trở lại trường để thu dọn đồ đạc, định sẽ dọn đến ở hẳn với Lục Thâm. Nhưng vừa bước đến cổng trường, một bóng dáng quen thuộc đã chặn đường tôi. Hứa Minh Chiết, với gương mặt xanh xao như cả đêm không ngủ, ánh mắt đầy vẻ gấp gáp. Tịch Nhan, đêm qua em đi đâu vậy? Anh ta hỏi, giọng điệu mang chút tức giận. Tôi nhíu mày, bước lùi lại. Tôi đi với bạn trai. Chuyện của tôi, liên quan gì đến anh? Hứa Minh Chiết tiến gần hơn, giọng nói trầm xuống, xen lẫn sự chế giễu. Bạn trai? Cái gã làm công trường đó sao? Em nghĩ hắn ta xứng với em à? Tôi thua hắn ta ở điểm nào? Tôi cười lạnh, không chút do dự đáp lại, anh ấy không xứng. Vậy anh thì xứng chắc. Lục Thâm và tôi quen nhau từ thời trung học. Anh ấy làm việc vất vả để đóng học phí cho tôi, mua quần áo, đồ ăn, tất cả những gì tôi có. Anh ấy không bao giờ để tôi thiếu thốn. Còn anh, ngoài việc khoe khoang tiền bạc, anh đã làm được gì? Hứa Minh Chiết sững người, ánh mắt lóe lên sự tức tối. Đúng, tôi có tiền. Em muốn sống cả đời với một kẻ nghèo kiết xác sao? Anh ta tiến sát, định nắm lấy tay tôi. Nhưng ngay lúc đó, một bàn tay rắn chắc vươn ra, giữ chặt cổ tay anh ta.
Chỉ cần là việc liên quan đến bạn gái tôi luôn có thời gian. Giọng nói của Lục Thâm lạnh như băng, mang theo sức mạnh khiến Hứa Minh Chiết khựng lại. Anh nắm tay đối phương chặt đến mức anh ta kêu lên đau đớn. Tránh xa cô ấy ra, nếu không, anh biết hậu quả rồi đấy. Hứa Minh Chiết tái mặt, liên tục gật đầu, rồi vội vàng bỏ chạy khi Lục Thâm buông tay. Tôi quay sang nhìn Lục Thâm, tim khẽ rung lên. Ánh mắt anh vừa dịu dàng vừa phức tạp, như thể đang cố che giấu điều gì. Em nói Hứa Minh Chiết quấy rầy em, vậy mà còn quay lại đây. Anh hỏi, giọng trách móc nhưng pha chút lo lắng. Tôi cười nhẹ, làm nũng, chẳng phải anh bảo em phiền phức sao? Em quay lại để thu dọn đồ, định ở hẳn với anh đấy. Mặt Lục Thâm thoáng đỏ, anh ho khan, cố che giấu sự ngượng ngùng. Ai nói em phiền? Chỉ là đêm qua em ngủ trên giường, anh ngủ sofa, em không thấy bất tiện sao? Tôi phì cười, bước đến gần, khẽ chạm vào tay anh. Vậy tối nay anh ngủ cùng em nhé. Lục Thâm cứng người, ánh mắt lảng tránh, nhưng khóe miệng khẽ cong lên. Đừng đùa nữa, đi thôi, anh đưa em về. Trên đường về, Lục Thâm bất ngờ nói, em tìm được việc thực tập chưa? Tôi lắc đầu. Anh trầm ngâm một lúc, rồi nói, từ hôm nay em đến làm ở công ty anh. Tôi chưa kịp vui mừng, anh đã bổ sung, nhưng lương của em sẽ dùng để trả nợ anh. Tôi bĩu môi, làm bộ tủi thân, vậy em ăn gì, uống gì? Lục Thâm bật cười, giọng dịu dàng, công ty bao ăn, bao ở, em lo gì? Công ty của Lục Thâm nằm trong một tòa nhà cũ ở trung tâm thành phố, chỉ có hơn 20 nhân viên. Không gian nhỏ nhưng tràn đầy sức sống, với những chiếc bàn chất đầy tài liệu và tiếng gõ phím rộn ràng. Khi Lục Thâm dẫn tôi bước vào, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía chúng tôi. Một anh chàng đeo kính cười lớn, Lục tổng, đây là bạn gái anh à? Xinh quá. Những người khác cũng hùa theo, trêu chọc không ngớt. Lục Thâm không thừa nhận, nhưng cũng không phủ nhận, chỉ cười ngượng, cứ xem cô ấy là đồng nghiệp mới đi. Tôi lén nhìn về phía góc phòng, nơi Tô Nhược Hề đang đứng. Cô ấy vỗ tay chào đón theo phép lịch sự, nhưng gương mặt tái nhợt, đôi mắt ánh lên vẻ phức tạp. Tôi quay sang Lục Thâm, muốn xem phản ứng của anh, nhưng anh chỉ nhìn tôi, ánh mắt dịu dàng như nước. Đi theo anh nói, dẫn tôi vào văn phòng riêng. Trong văn phòng, Lục Thâm đưa tôi một tập tài liệu. Sau này em làm trợ lý cho anh, có gì không hiểu, cứ hỏi. Tôi gật đầu, nhưng trong lòng lại dâng lên một nỗi bất an. Trong nguyên tắc, Tô Nhược Hề là người sát cánh cùng Lục Thâm, giúp anh xây dựng đế chế kinh doanh. Còn tôi, một kẻ xuyên không, liệu có đang cản trở định mệnh của họ? Tôi ngập ngừng hỏi, Lục Thâm, anh có thấy Tô Nhược Hề, có vẻ rất quan tâm đến anh không? Anh nhíu mày, giọng lạnh nhạt, đó là chuyện của cô ấy, liên quan gì đến anh? Tôi cắn môi, nói tiếp, cô ấy xinh đẹp, lại có năng lực. Anh thật sự không có chút cảm giác nào sao? Lục Thâm ngừng tay, ánh mắt sắc bén nhìn tôi. Sao vậy? Em rất muốn anh để ý đến cô ấy à? Tôi cuống quýt lắc đầu, không, em chỉ sợ anh sẽ hối hận. Em chẳng biết làm gì ngoài việc tiêu tiền của anh. Lục Thâm bật cười, bước đến gần, khẽ xoa đầu tôi. Anh thích em tiêu tiền của anh thích chăm sóc cho em. Tôi ngẩn người, tim đập thình thịch. Nhưng trước khi tôi kịp nói gì, anh đã quay lại bàn làm việc, giọng trở nên nghiêm túc, làm việc đi. Công ty không nuôi người rảnh rỗi đâu. Dưới sự hướng dẫn của Lục Thâm, tôi nhanh chóng bắt nhịp với công việc. Dù chỉ là những việc đơn giản như sắp xếp tài liệu hay ghi chép cuộc họp, tôi cố gắng hết sức để chứng minh mình không vô dụng. Các đồng nghiệp rất thân thiện, thường xuyên trêu chọc về mối quan hệ của tôi và Lục Thâm. Chỉ có Tô Nhược Hề luôn giữ khoảng cách. Mỗi lần tôi bắt gặp ánh mắt cô ấy, tôi cảm nhận được một sự ghen tuông không nói thành lời. Một buổi chiều, Tô Nhược Hề bước vào văn phòng với một tập tài liệu mới. Cô đặt nó lên bàn Lục Thâm, giọng nhẹ nhàng, Lục tổng, đây là báo cáo dự án mới. Anh xem qua giúp em nhé. Lục Thâm gật đầu, nhưng ánh mắt vẫn dán vào màn hình máy tính. Tô Nhược Hề do dự, rồi nói tiếp, tối nay đội dự án muốn đi ăn mừng. Anh có đi không? Lục Thâm ngẩng lên, nhìn tôi. Tịch Nhan, em có muốn đi không? Tôi lắc đầu, mỉm cười, em muốn đi làm đẹp, không tham gia đâu. Tô Nhược Hề khẽ mím môi, quay đi. Lục Thâm dặn tôi, làm xong thì ở yên đó, anh sẽ đến đón em. Tôi gật đầu, nhưng trong lòng lại dâng lên một cảm giác bất an. Tô Nhược Hề, với tài năng và sự tận tụy, rõ ràng rất phù hợp với Lục Thâm. Còn tôi, liệu có đang chen ngang vào câu chuyện của họ? Tối đó, tôi đến tiệm spa quen thuộc. Khi bước ra, đã hơn 10 giờ. Điện thoại im lìm, chỉ có một tin nhắn từ Lục Thâm gửi từ 2 giờ trước, anh gọi đồ ăn cho em rồi. Ăn xong thì đợi anh, đừng đi lung tung. Tôi gọi cho anh, nhưng không ai bắt máy. Lo lắng dâng lên, tôi vội gọi xe đến nhà hàng nơi đội dự án tụ tập. Đẩy cửa phòng bao, tôi thấy các đồng nghiệp đang cười nói rôm rả. Tịch Nhan, sao cô lại đến đây? Một người ngạc nhiên hỏi. Tôi mỉm cười gượng gạo, Lục Thâm đâu rồi? Họ đáp, Lục tổng và Nhược Hề đi gặp khách hàng rồi. Có việc gấp. Tôi gật đầu, cố nén cảm giác chua xót. Vậy à, khi nào anh ấy về? Mọi người nói với anh ấy là em về nhà trước nhé. Trên đường về, điện thoại tôi rung lên vài lần, nhưng tôi không nghe. Mở WeChat, tôi thấy một dòng trạng thái của Tô Nhược Hề, được người ấy đưa về nhà, không khí cũng trở nên ngọt ngào. Kèm theo là bức ảnh một người đàn ông đang lái xe,
góc nghiêng quen thuộc đến đau lòng, là Lục Thâm. Khi tôi về đến căn phòng trọ, Lục Thâm vẫn chưa về. Tôi ngồi trên giường, lòng nặng trĩu, có phải số phận đang kéo anh về với Tô Nhược Hề? Tôi đã cố gắng thay đổi mọi thứ, nhưng liệu có đủ để giữ anh lại? Đúng lúc đó, cửa mở ra, Lục Thâm bước vào, ánh mắt lo lắng. Tịch Nhan, xin lỗi, hôm nay có việc đột xuất, anh gọi cho em nhưng em không nghe máy. Tôi nhìn anh, giọng lạnh nhạt, anh bận đưa Tô Nhược Hề về, đúng không? Lục Thâm ngẩn người, rồi lấy điện thoại ra kiểm tra. Sao điện thoại lại chuyển sang chế độ im lặng? Anh cau mày, rồi chợt nhớ ra, Nhược Hề mượn điện thoại anh để gọi một cuộc, chắc cô ấy vô tình bấm nhầm. Tôi cười nhạt, vô tình à? Anh thật sự không cảm nhận được gì sao? Cô ấy thích anh. Lục Thâm bước đến, ngồi xuống cạnh tôi. Tịch Nhan, anh không quan tâm cô ấy nghĩ gì, anh chỉ quan tâm đến em. Anh đưa tay, khẽ chạm vào tóc tôi. Đừng nghĩ lung tung, anh đưa cô ấy đến trạm tàu điện thôi, tiện đường. Tôi muốn tin anh, nhưng nỗi sợ trong lòng vẫn không tan biến. Tôi đẩy tay anh ra, đứng dậy. Em mệt rồi, nghỉ đây. Lục Thâm nhìn tôi, ánh mắt thoáng buồn. Tịch Nhan, em không tin anh sao? Tôi không đáp, chỉ quay lưng, lòng rối như tơ vò. Chương 3, dưới ánh trăng rằm. Đêm khuya, ánh trăng tròn treo lơ lửng trên bầu trời, rải ánh bạc xuống con ngõ nhỏ dẫn vào căn phòng trọ của Lục Thâm. Tôi ngồi co ro trên giường, ôm gối, lòng vẫn rối bời sau cuộc trò chuyện với anh tối qua. Lục Thâm ngủ trên sofa, dáng người cao lớn co lại trong không gian chật hẹp, trông vừa đáng thương vừa khiến tôi áy náy. Tôi biết anh không làm gì sai, nhưng mỗi khi nghĩ đến dòng trạng thái của Tô Nhược Hề, trái tim tôi lại nhói lên. Liệu tôi có đang cố gắng níu giữ một người vốn không thuộc về mình? Sáng hôm sau, Lục Thâm dậy sớm như thường lệ. Anh để lại một phần cháo nóng trên bàn, kèm mẩu giấy viết tay, ăn sáng đi, đừng để nguội. Chiều anh đón em. Tôi cầm mẩu giấy, ngón tay lướt qua nét chữ mạnh mẽ của anh, lòng chợt ấm lại. Dù tôi có nghi ngờ anh thế nào, Lục Thâm vẫn luôn kiên nhẫn, dịu dàng với tôi. Tôi tự nhủ, dù số phận có định sẵn anh thuộc về Tô Nhược Hề, tôi vẫn muốn cố gắng một lần để không phải hối tiếc. Đến công ty, tôi bắt đầu quen hơn với công việc trợ lý. Lục Thâm kiên nhẫn hướng dẫn tôi từng bước, từ cách sắp xếp lịch trình đến xử lý email. Anh nghiêm khắc nhưng không bao giờ nặng lời, chỉ thỉnh thoảng trêu tôi khi tôi làm sai. Tịch Nhan, em mà cứ lơ đãng thế này, anh phải trừ lương em mất. Tôi bĩu môi, làm nũng, trừ lương thì em lấy gì trả nợ anh? Anh bật cười, ánh mắt sáng lên như ánh sao giữa đêm đen. Các đồng nghiệp trong công ty rất thân thiện, thường xuyên mời tôi tham gia những buổi ăn trưa hoặc trò chuyện phiếm, nhưng Tô Nhược Hề vẫn giữ khoảng cách. Cô ấy luôn xuất hiện đúng lúc, mang tài liệu cho Lục Thâm hoặc hỏi anh về dự án, giọng nói nhẹ nhàng nhưng ánh mắt lại sắc bén mỗi khi nhìn tôi. Tôi cố gắng làm ngơ, nhưng không thể không nhận ra sự ghen tuông trong từng cử chỉ của cô. Một buổi chiều, khi tôi đang sắp xếp tài liệu trong văn phòng, Tô Nhược Hề bước vào, tay cầm một cốc cà phê. Tịch Nhan, chị pha cà phê cho Lục tổng, em mang vào giúp chị nhé. Cô mỉm cười, nhưng nụ cười ấy không chạm đến mắt. Tôi gật đầu, nhận cốc cà phê, nhưng khi bước vào văn phòng của Lục Thâm, tôi vô tình làm đổ một ít lên áo sơ mi của anh. Tịch Nhan, em làm gì mà hậu đậu thế? Anh cau mày, nhưng giọng nói không hề trách móc. Tôi cũng quyết lấy khăn giấy lau cho anh, mặt đỏ bừng. Em xin lỗi, tại em không cẩn thận. Lục Thâm giữ tay tôi, ánh mắt dịu dàng, không sao, chỉ là áo thôi, em đừng tự trách. Đúng lúc đó, Tô Nhược Hề xuất hiện ở cửa, ánh mắt cô khựng lại khi thấy cảnh này. Lục tổng, em xin lỗi, em không ngờ. Cô bỏ lửng câu nói, quay đi, nhưng tôi nhận ra bàn tay cô siết chặt. Tôi thở dài, cảm giác bất an lại trỗi dậy. Tô Nhược Hề rõ ràng có tình cảm với Lục Thâm. Trong nguyên tắc, cô là người phụ nữ hoàn hảo, tài năng và dịu dàng, luôn ở bên anh khi Hàn Tịch Nhan phản bội. Còn tôi, ngoài khuôn mặt này, tôi có gì để sánh bằng? Tôi quay sang Lục Thâm, ngập ngừng, anh, có bao giờ thấy em vô dụng không? Anh ngạc nhiên, rồi bật cười, vô dụng, em là trợ lý đắc lực của anh mà. Với lại, anh thích em thế này, ngốc một chút cũng đáng yêu. Tôi mím môi, cố nén cảm giác chua xót. Anh nói vậy, nhưng liệu có đủ để vượt qua những thử thách phía trước? Buổi tối, tôi nhận được tin nhắn từ Hứa Minh Chiết, Tịch Nhan, anh muốn nói chuyện. Gặp anh ở cổng trường, 8 giờ tối. Tôi định xóa tin nhắn, nhưng nghĩ lại, tôi muốn chấm dứt rõ ràng với anh ta. Tôi nhắn cho Lục Thâm, tối em ra ngoài một lát, anh đừng lo. Anh trả lời ngay, đi đâu? Anh đưa em đi. Tôi lắc đầu, nhắn lại, em tự đi được, sẽ về sớm. Đúng 8 giờ, tôi đứng ở cổng trường. Hứa Minh Chiết xuất hiện, bộ vest đắt tiền khiến anh ta nổi bật giữa dòng người. Tịch Nhan, em đến thật à? Anh biết em sẽ không bỏ rơi anh. Anh ta mỉm cười, bước đến gần. Tôi lùi lại, giọng lạnh lùng, Hứa Minh Chiết, tôi đến để nói rõ. Tôi không thích anh, và sẽ không bao giờ thích anh. Đừng làm phiền tôi nữa. Gương mặt anh ta tối sầm. Vì Lục Thâm, hắn ta có gì hơn anh? Tiền, địa vị, anh có thể cho em tất cả. Tôi cười nhạt, anh không hiểu. Lục Thâm cho tôi thứ mà tiền không mua được, sự chân thành. Hứa Minh Chiết siết chặt tay, ánh mắt lóe lên sự tức giận. Em sẽ hối hận. Một ngày nào đó,
em sẽ thấy hắn ta chẳng đáng để em hy sinh. Anh ta tiến sát, định nắm lấy tay tôi, nhưng một giọng nói trầm thấp vang lên, buông cô ấy ra. Lục Thâm xuất hiện, ánh mắt lạnh như băng. Anh bước đến, kéo tôi ra sau lưng, đối mặt với Hứa Minh Chiết. Anh không nghe cô ấy nói sao? Đừng ép tôi phải ra tay. Hứa Minh Chiết cười khẩy, nhưng ánh mắt thoáng sợ hãi. Được lắm, Lục Thâm, chúng ta cứ chờ xem. Anh ta quay đi, để lại một không khí căng thẳng. Lục Thâm quay lại, nhìn tôi, ánh mắt vừa lo lắng vừa trách móc. Sao em không nói với anh là đi gặp hắn ta? Nếu anh không đến kịp, em định làm gì? Tôi cúi đầu, giọng nhỏ, em chỉ muốn nói rõ với anh ta, em không muốn anh phải lo. Lục Thâm thở dài, kéo tôi vào lòng. Tịch Nhan, anh không ngại lo cho em, nhưng em phải tin anh, được không? Tôi nép vào ngực anh, cảm nhận hơi ấm từ cơ thể anh, nhưng trong lòng, nỗi sợ vẫn không tan biến. Tôi sợ rằng, dù tôi có cố gắng thế nào, định mệnh vẫn sẽ kéo anh ra khỏi tôi. Trên đường về, ánh trăng rằm chiếu xuống, soi sáng con ngõ nhỏ. Lục Thâm nắm tay tôi, bước đi chậm rãi. Tịch Nhan, em đang nghĩ gì? Anh hỏi, giọng dịu dàng. Tôi ngập ngừng, rồi quyết định nói thật. Lục Thâm, em sợ, em không đủ tốt cho anh. Anh xứng đáng với một người giỏi giang như Tô Nhược Hề. Lục Thâm dừng bước, quay sang nhìn tôi. Ánh trăng phản chiếu trong mắt anh, sáng rực như ngọn lửa. Tịch Nhan, anh không cần người giỏi giang, anh chỉ cần em, người con gái khiến anh muốn che chở cả đời. Anh nâng cằm tôi, giọng trầm thấp, đừng nghi ngờ bản thân. Trong mắt anh, em luôn là người đặc biệt nhất. Tôi mím môi, cố kìm nước mắt. Lục Thâm cúi xuống, khẽ hôn lên trán tôi. Nụ hôn nhẹ như gió, nhưng đủ để xua tan nỗi sợ trong lòng tôi. Về thôi, trời lạnh rồi, anh nói, nắm chặt tay tôi. Tôi gật đầu, bước theo anh, lòng thầm nhủ, Lục Thâm, dù tương lai có ra sao, em sẽ cố gắng để xứng đáng với tình yêu của anh. Nhưng ngày hôm sau, một sự kiện bất ngờ đã phá vỡ khoảnh khắc yên bình ấy. Trong giờ nghỉ trưa, tôi vô tình nghe được cuộc trò chuyện của Tô Nhược Hề với một đồng nghiệp. Tịch Nhan đúng là may mắn, cô ấy chẳng làm được gì, chỉ dựa vào Lục tổng mà được cưng chiều. Giọng cô ấy mang chút chua xót. Đồng nghiệp kia cười, nhưng cô ấy xinh thế, Lục tổng mê là đúng rồi. Nhược Hề, cô cũng đâu kém, sao không cố gắng một chút? Tô Nhược Hề im lặng, nhưng ánh mắt cô khi nhìn tôi từ xa khiến tôi rùng mình. Buổi chiều, cô mang một tài liệu quan trọng đến, yêu cầu tôi chuyển cho Lục Thâm trước cuộc họp. Nhưng khi Lục Thâm mở tài liệu trong phòng họp, anh phát hiện một số trang bị thiếu. Tịch Nhan, em kiểm tra tài liệu đâu? Anh hỏi, giọng nghiêm khắc. Tôi sững người, lắp bắp, em nhận từ Tô Nhược Hề, không kiểm tra lại. Tô Nhược Hề đứng dậy, giọng lo lắng, Tịch Nhan, chị đã đưa đủ mà, có phải em làm rơi đâu không? Cả phòng họp im lặng, ánh mắt mọi người đổ dồn về tôi. Tôi cúi đầu, lòng như bị đâm một nhát. Lục Thâm thở dài, đứng dậy, thôi, để tôi xử lý. Tịch Nhan, lần sau cẩn thận hơn. Sau cuộc họp, anh gọi tôi vào văn phòng. Tịch Nhan, em không sao chứ? Anh không trách em, nhưng em phải chú ý hơn, được không? Tôi gật đầu, nhưng trong lòng lại nghĩ, Tô Nhược Hề, là cô cố tình, đúng không? Tối đó, tôi ngồi trong phòng trọ, nhìn ánh trăng ngoài cửa sổ. Lục Thâm về muộn, mang theo một phần bún ốc, món tôi thích. Ăn đi, đừng giận anh nữa, anh nói, giọng dịu dàng. Tôi nhìn anh, đột nhiên hỏi, Lục Thâm, nếu một ngày em làm sai điều gì đó, anh sẽ tha thứ cho em chứ? Anh ngạc nhiên, rồi mỉm cười, ngốc quá. Dù em có làm gì, anh cũng sẽ ở bên em. Nhưng tôi biết, mọi thứ không đơn giản như lời anh nói. Tô Nhược Hề, Hứa Minh Chiết và cả định mệnh của cuốn tiểu thuyết này, tất cả đang âm thầm đẩy tôi vào một vòng xoáy mà tôi không biết liệu mình có đủ sức để vượt qua. Chương 4, lời hứa trong mưa. Mưa lất phất rơi ngoài cửa sổ, từng giọt nước lăn dài trên kính, như những giọt nước mắt không thể thốt ra. Tôi ngồi trong căn phòng trọ của Lục Thâm, ánh mắt vô định nhìn ra màn mưa. Đã một tuần trôi qua kể từ sự cố tài liệu ở công ty, và dù Lục Thâm không trách tôi vẫn không thể xua tan cảm giác tự ti. Tô Nhược Hề ngày càng tỏa sáng trong công ty, với những báo cáo hoàn hảo và nụ cười dịu dàng khiến mọi người yêu mến. Còn tôi, dù đã cố gắng, vẫn chỉ là một trợ lý hậu đậu, luôn cần Lục Thâm che chở. Đêm đó, Lục Thâm về muộn, áo sơ mi ướt sũng vì mưa. Anh đặt một hộp bánh ngọt lên bàn, loại bánh tiramisu tôi thích nhất. Tịch Nhan, ăn đi, đừng để bụng đói, anh nói, giọng dịu dàng như thường lệ. Tôi nhìn anh, tim nhói lên. Người đàn ông này, dù bận rộn đến đâu, vẫn luôn nghĩ đến tôi. Nhưng chính sự chu đáo của anh khiến tôi càng cảm thấy mình không xứng đáng. Lục Thâm, anh có bao giờ mệt vì phải chăm sóc em không? Tôi hỏi, giọng khẽ run. Anh ngẩn người, rồi bật cười, ngồi xuống cạnh tôi. Mệt, anh chỉ sợ em không cần anh chăm sóc nữa. Anh đưa tay, khẽ vuốt tóc tôi. Tịch Nhan, em là ánh sáng của anh. Chỉ cần em ở đây, anh không bao giờ thấy mệt. Nhưng lời nói ấy, thay vì an ủi, lại như một nhát dao đâm vào tim tôi. Trong nguyên tắc, Lục Thâm là người đàn ông định mệnh của Tô Nhược Hề. Họ cùng nhau vượt qua khó khăn, xây dựng đế chế tinh thâm. Còn tôi chỉ là một nữ phụ độc ác, người đã phản bội anh để chạy theo danh vọng. Dù tôi đã xuyên không và cố gắng thay đổi,
tôi vẫn sợ rằng định mệnh sẽ kéo anh khỏi tôi. Và hơn thế, tôi không muốn anh bị cuốn vào vòng xoáy rắc rối mà tôi mang lại. Ngày hôm sau, tôi nhận được một cuộc gọi từ chị Tống Linh, một người đại diện trong ngành giải trí mà tôi từng quen từ kiếp trước. Tịch Nhan, chị có một cơ hội thử vai cho em. Vai nữ thứ 3, nhưng đạo diễn rất nổi tiếng. Em có muốn thử không? Tôi do dự, nhìn Lục Thâm đang làm việc ở góc phòng. Trong kiếp trước, tôi đã bước vào showbiz, trở thành ngôi sao sáng giá, nhưng cái giá phải trả là mất đi tất cả những gì quý giá. Liệu lần này, tôi có thể chọn một con đường khác? Nhưng rồi, một sự kiện bất ngờ đã đẩy tôi đến quyết định. Buổi chiều, Tô Nhược Hề tổ chức một buổi thuyết trình về dự án mới. Cô ấy đứng trước cả công ty, giọng nói tự tin, ánh mắt sáng ngời. Lục Thâm ngồi ở hàng đầu, chăm chú lắng nghe, thỉnh thoảng gật đầu tán thưởng. Khi buổi thuyết trình kết thúc, mọi người vỗ tay rào rào. Tô Nhược Hề nhìn Lục Thâm, nụ cười rạng rỡ. Và trong khoảnh khắc ấy, tôi cảm thấy mình như một kẻ thừa thãi. Tối đó, tôi ngồi trước gương, nhìn khuôn mặt được trang điểm tỉ mỉ. Gương mặt này từng khiến vô số người say mê trong kiếp trước, nhưng nó cũng là nguyên nhân khiến tôi rơi vào đau khổ. Tôi cầm điện thoại, nhắn cho chị Tống, "Chị, em đồng ý thử vai." Rồi tôi quay sang Lục Thâm, đang đọc tài liệu trên sofa. "Lục Thâm, em muốn đi làm diễn viên," tôi nói, giọng bình tĩnh đến lạ. Anh ngẩng lên, ánh mắt ngạc nhiên. "Diễn viên? Sao đột nhiên lại muốn làm diễn viên?" Tôi mỉm cười, che giấu nỗi đau trong lòng. "Em muốn thử sức mình. Em không muốn mãi dựa vào anh." Lục Thâm im lặng, rồi gật đầu. "Nếu đó là điều em muốn, anh ủng hộ. Nhưng Tịch Nhan, dù em đi đâu, anh vẫn sẽ đợi em." Lời nói ấy như một cơn gió lạnh thổi qua trái tim tôi. Tôi quay đi, không dám nhìn vào mắt anh, sợ rằng mình sẽ không đủ can đảm để rời xa. Đêm đó, tôi lặng lẽ thu dọn quần áo, chỉ mang theo vài bộ đồ đơn giản. Tất cả những thứ lộng lẫy trong tủ đều là do Lục Thâm mua cho tôi. Tôi không muốn mang theo, vì chúng nhắc tôi về những ngày tháng tôi đã dựa dẫm vào anh. Trước khi rời đi, tôi gửi cho Lục Thâm một tin nhắn. "Lục Thâm, chúng ta tạm xa nhau một thời gian. Số tiền em nợ anh, em sẽ trả trong vòng 1 năm. Cảm ơn anh vì tất cả." Tôi tắt điện thoại, bước lên chuyến xe buýt rời thành phố, lòng nặng trĩu như đá. Mưa vẫn rơi, từng giọt thấm đẫm áo tôi, như muốn rửa trôi nỗi đau trong tim. Chị Tống đón tôi ở thành phố mới, đưa tôi đến một căn hộ nhỏ. "Tịch Nhan, chị tin em sẽ tỏa sáng. Với gương mặt này, em sinh ra để làm ngôi sao," chị nói, ánh mắt đầy kỳ vọng. Tôi gật đầu, nhưng trong lòng chỉ nghĩ đến Lục Thâm. Anh ấy giờ này đang làm gì? Có đang giận tôi vì rời đi không một lời giải thích? Cuộc thử vai diễn ra suôn sẻ ngoài mong đợi. Đạo diễn hài lòng với diễn xuất của tôi và tôi được chọn vào vai nữ thứ 3 trong một bộ phim truyền hình. 6 tháng quay phim trôi qua như một giấc mơ. Tôi dồn hết tâm sức vào vai diễn, như thể muốn quên đi nỗi nhớ Lục Thâm. Khi bộ phim lên sóng, tên tuổi tôi bắt đầu được chú ý. Chị Tống liên tục ký hợp đồng cho tôi, từ quảng cáo đến vai phụ trong các bộ phim khác. Tôi chuyển toàn bộ cát xê đầu tiên cho Lục Thâm, dù biết rằng số tiền ấy chẳng thấm vào đâu so với những gì anh đã làm cho tôi. Nhưng danh vọng luôn đi kèm với cái giá của nó. Những tin đồn ác ý bắt đầu xuất hiện trên mạng. Hàn Tịch Nhan phẫu thuật thẩm mỹ, Hàn Tịch Nhan được đại gia chống lưng. Thậm chí, một bức ảnh cũ của tôi và Lục Thâm bị đào lên với tiêu đề "Mối tình đầu của nữ diễn viên mới nổi và chàng trai công trường". Trong ảnh, tôi mặc váy múa, ôm chặt Lục Thâm, nhưng gương mặt anh bị mờ đi. Dưới bài viết, hàng ngàn bình luận mắng chửi tôi, nổi tiếng rồi bỏ rơi bạn trai nghèo khó. Kẻ vô ơn, phản bội người đã nuôi cô ta ăn học. Chị Tống tức giận, liên tục gọi điện cho các trang báo, yêu cầu gỡ bài. "Tịch Nhan, em đừng để tâm. Dân mạng chỉ thích hùa theo drama thôi," chị nói. Nhưng tôi chỉ cười nhạt. Họ không hoàn toàn sai. Trong nguyên tắc, Hàn Tịch Nhan đúng là kẻ phản bội Lục Thâm. Và dù tôi đã cố gắng thay đổi, những lời chỉ trích ấy vẫn như mũi dao đâm vào tim tôi. Một buổi tối, tôi ngồi trong căn hộ lạnh lẽo, lướt qua những bình luận trên mạng. Đột nhiên, một tin nhắn xuất hiện. "Tịch Nhan, anh vẫn đợi em." Là Lục Thâm. Tôi cắn môi, nước mắt rơi xuống màn hình. Tôi muốn trả lời, muốn chạy về bên anh, nhưng rồi tôi lại đặt điện thoại xuống. Lục Thâm giờ đây không còn là chàng trai công trường năm nào. Anh đã trở thành tổng giám đốc tập đoàn Tinh Thâm, một doanh nhân trẻ được cả nước biết đến. Anh xứng đáng với một cuộc sống yên bình, không phải một cô gái đầy tai tiếng như tôi. Chị Tống mang đến một cơ hội mới, quay quảng cáo cho tập đoàn Tinh Thâm. "Tịch Nhan, đây là cơ hội lớn. Nhiều ngôi sao tranh nhau mà không được. Em phải nắm bắt." Tôi do dự, nhưng cuối cùng đồng ý. Ngày quay quảng cáo, tôi đứng trước ống kính, cố nở nụ cười chuyên nghiệp. Nhưng khi giờ nghỉ chưa đến, một bữa ăn sang trọng từ nhà hàng 5 sao được gửi đến, kèm lời nhắn, bạn trai cô Hàn mời cả đoàn. Mọi người reo hò, cảm ơn tôi, nhưng tôi chỉ ngơ ngác. Chị Tống kéo tôi vào góc, tra hỏi, "Tịch Nhan, em có bạn trai từ bao giờ? Người này là ai?" Tôi lắc đầu, lòng rối bời. "Em không biết, thật đấy." Chị Tống hoảng hốt, "Lỡ là fan cuồng thì sao? Nguy hiểm lắm." Cả buổi chiều, chị căng thẳng theo dõi từng người giao hàng, sợ tôi bị làm phiền. Khi buổi quay kết thúc, chị Tống kéo tôi ra bãi đỗ xe, giọng run run, "Mau lên, về thôi." Nhưng rồi, một bóng dáng cao lớn bước đến từ phía xa.
Chị Tống đứng chắn trước tôi, hét lên, Tịch Nhan, chạy đi. Chị chặn anh ta. Tôi đứng yên, tim đập thình thịch. Người đàn ông ấy dừng lại, ánh mắt dịu dàng nhìn tôi. Là Lục Thâm. Chào chị, tôi là Lục Thâm, tổng giám đốc tập đoàn Tinh Thâm, anh nói, giọng trầm ấm. Chị Tống ngẩn người, miệng há ra như gặp thần tài. Và tôi cũng là bạn trai của Tịch Nhan. Lời nói ấy khiến tôi khựng lại. Tôi muốn phủ nhận, nhưng ánh mắt anh, sâu thẳm như biển, khiến tôi không thốt nên lời. Tịch Nhan, anh chỉ muốn gặp em, anh nói, giọng khẽ. Sau tất cả, em thật sự nghĩ mình không xứng với anh sao? Mưa vẫn rơi, lất phất trên vai anh. Tôi nhìn Lục Thâm, lòng đau như cắt. Tôi yêu anh, nhưng tôi sợ rằng tình yêu ấy sẽ kéo anh vào vòng xoáy hỗn loạn của tôi. Em không biết, tôi thì thầm, giọng run rẩy. Em chỉ không muốn anh khổ vì em. Lục Thâm bước đến, nắm tay tôi. Tịch Nhan, anh không cần em bảo vệ, anh chỉ cần em ở bên anh. Nhưng tôi biết, mọi thứ không đơn giản như vậy. Tôi rút tay ra, quay đi, để lại Lục Thâm đứng dưới mưa. Trong lòng, tôi thầm hứa, Lục Thâm, nếu em không thể cho anh hạnh phúc, em sẽ để anh tìm được người xứng đáng hơn. Chương 5, ánh sao lấp lánh. Mưa đã tạnh, để lại những vũng nước lấp lánh dưới ánh đèn đường. Tôi đứng trong căn hộ nhỏ ở thành phố mới, tay siết chặt điện thoại. Tin nhắn của Lục Thâm vẫn hiển thị trên màn hình, Tịch Nhan, anh vẫn đợi em. Đã 3 tháng kể từ ngày tôi rời khỏi anh, nhưng mỗi đêm, hình ảnh anh đứng dưới mưa, ánh mắt đầy lưu luyến, vẫn ám ảnh tôi. Tôi muốn trở về, muốn nói rằng tôi yêu anh, nhưng nỗi sợ hãi về những tai tiếng và định mệnh của cuốn tiểu thuyết này khiến tôi chùn bước. Sự nghiệp của tôi đang trên đà thăng hoa. Sau vai nữ thứ 3, tôi nhận được thêm nhiều lời mời đóng phim và quảng cáo. Tên tuổi của tôi xuất hiện khắp các diễn đàn, nhưng đi kèm là những tin đồn không ngừng. Hàn Tịch Nhan dựa vào đại gia để nổi tiếng. Cô ta bỏ rơi bạn trai nghèo khó để chạy theo danh vọng. Mỗi bình luận như một vết dao, nhắc tôi về quá khứ của nhân vật Hàn Tịch Nhan trong nguyên tắc. Dù tôi đã cố gắng thay đổi, ánh mắt soi mói của dư luận vẫn khiến tôi cảm thấy mình không xứng đáng với Lục Thâm. Chị Tống Linh, người đại diện của tôi, liên tục an ủi, Tịch Nhan, đừng để ý mấy lời đó. Em chỉ cần tập trung vào công việc, rồi mọi chuyện sẽ qua. Nhưng tôi biết, những lời chỉ trích ấy không chỉ nhắm vào tôi. Chúng còn ảnh hưởng đến Lục Thâm, người giờ đây là tổng giám đốc của tập đoàn Tinh Thâm, một ngôi sao sáng trong giới kinh doanh. Tôi không muốn anh bị kéo vào vòng xoáy scandal vì tôi. Anh xứng đáng với một cuộc sống yên bình, bên một người phụ nữ không mang theo tai tiếng. Một buổi chiều, chị Tống bước vào căn hộ, vẻ mặt phấn khởi. Tịch Nhan, em được mời tham gia một chương trình phỏng vấn lớn. Đây là cơ hội để em kể câu chuyện của mình, làm rõ mọi hiểu lầm. Tôi do dự, nhưng chị Tống nắm tay tôi, giọng kiên quyết, em không thể trốn mãi. Nếu em không lên tiếng, người khác sẽ tiếp tục bịa chuyện. Tôi đồng ý, dù trong lòng vẫn lo lắng. Ngày ghi hình, tôi đứng trước ống kính, cố nở nụ cười tự tin. Người dẫn chương trình, một cô gái trẻ với nụ cười thân thiện, bắt đầu bằng những câu hỏi nhẹ nhàng về sự nghiệp của tôi. Nhưng rồi, cô chuyển sang chủ đề nhạy cảm, Tịch Nhan, gần đây có nhiều tin đồn về quá khứ của bạn, đặc biệt là chuyện tình cảm. Bạn có muốn chia sẻ gì không? Tôi hít sâu, ánh mắt lướt qua khán phòng. Ở hàng ghế cuối, tôi bất ngờ thấy Lục Thâm. Anh ngồi đó, ánh mắt dịu dàng nhưng kiên định, như muốn tiếp thêm sức mạnh cho tôi. Tôi mỉm cười, giọng khẽ, tôi từng có một người rất quan trọng trong cuộc đời. Anh ấy đã hy sinh rất nhiều cho tôi, từ những ngày tôi còn chẳng có gì. Nhưng tôi đã rời xa anh, không phải vì tôi không yêu, mà vì tôi sợ mình không đủ tốt để mang lại hạnh phúc cho anh. Khán phòng lặng đi, chỉ còn tiếng thì thầm của khán giả. Người dẫn chương trình tiếp tục, vậy người đó bây giờ thế nào? Hai người còn liên lạc không? Tôi nhìn Lục Thâm, trái tim rung lên. Anh ấy vẫn luôn chờ tôi, dù tôi không biết mình có xứng đáng hay không. Tiếng vỗ tay vang lên, xen lẫn những tiếng reo hò. Lục Thâm đứng dậy, ánh mắt anh sáng rực, như muốn nói rằng anh đã nghe thấy mọi điều. Sau buổi phỏng vấn, mạng xã hội bùng nổ. Một số người vẫn chỉ trích tôi, nhưng nhiều khán giả bắt đầu đồng cảm. Hàn Tịch Nhan không phải kẻ vô ơn, cô ấy chỉ đang cố bảo vệ người mình yêu. Tình yêu của họ thật cảm động, nhưng tôi không quan tâm đến dư luận nữa. Tôi chỉ muốn gặp Lục Thâm, muốn nói với anh tất cả những gì tôi đã giữ kín. Đêm đó, tôi đứng trước cửa văn phòng Tinh Thâm, nơi Lục Thâm vẫn làm việc đến khuya. Tôi hít sâu, đẩy cửa bước vào. Anh đang ngồi sau bàn làm việc, ánh đèn bàn chiếu lên gương mặt góc cạnh của anh. Nhìn thấy tôi, anh ngẩn người, rồi đứng dậy. Tịch Nhan, sao em lại đến đây? Tôi bước đến, giọng run run, Lục Thâm, em xin lỗi. Em rời xa anh vì em sợ mình sẽ làm anh tổn thương. Nhưng em sai rồi, em không thể sống mà không có anh. Lục Thâm im lặng, ánh mắt sâu thẳm nhìn tôi. Rồi anh bước đến, kéo tôi vào lòng. Tịch Nhan, anh không cần em hoàn hảo. Anh chỉ cần em ở bên anh, cùng anh đối mặt với mọi thứ. Tôi nép vào ngực anh, nước mắt lăn dài. Nhưng dư luận, những tin đồn, chúng sẽ ảnh hưởng đến anh. Lục Thâm nâng cằm tôi, giọng kiên định, anh không sợ dư luận. Anh chỉ sợ mất em lần nữa. Anh cúi xuống, đặt một nụ hôn nhẹ lên môi tôi. Nụ hôn ấy dịu dàng như ánh sao, xua tan mọi nỗi sợ trong lòng tôi. Ngày hôm sau, tài khoản chính thức của tập đoàn Tinh Thâm đăng một bài viết trên Weibo,
công khai mối quan hệ của tôi và Lục Thâm. Bài đăng kể lại hành trình của chúng tôi, từ những ngày khó khăn khi anh còn làm công trường để nuôi tôi học đại học, đến khi anh trở thành doanh nhân thành đạt. Họ đính kèm những bức ảnh cũ, tôi và Lục Thâm nắm tay nhau thời trung học, tôi ôm anh trong buổi biểu diễn và cả bức ảnh anh đội mũ bảo hiểm cho tôi trên chiếc xe điện cũ. Bài đăng kết thúc bằng một câu: tình yêu không cần hoàn hảo, chỉ cần chân thành. Cảm ơn Tịch Nhan đã luôn ở bên tôi. Cư dân mạng bùng nổ. Đây là chuyện tình đẹp nhất tôi từng thấy. Hàn Tịch Nhan không phản bội, cô ấy chỉ đang bảo vệ tình yêu của mình. Lục Tổng và Tịch Nhan đúng là cặp đôi trời sinh. Chị Tống gọi điện, giọng phấn khởi: Tịch Nhan, em và Lục Thâm lên hot search rồi. Chị biết ngay em sẽ làm được. Tôi chỉ cười, lòng nhẹ nhõm như chưa từng có. Nhưng một mảnh ghép vẫn còn thiếu. Tôi biết Tô Nhược Hề là người đứng sau nhiều hiểu lầm trước đây. Tôi tìm đến cô ấy, muốn làm rõ mọi chuyện. Trong quán cà phê nhỏ, Tô Nhược Hề ngồi đối diện tôi, ánh mắt đầy hối hận. Tịch Nhan, tôi xin lỗi, cô nói, giọng run run. Tôi đã ghen tị với cô. Tôi thích Lục Tổng từ lâu, nhưng anh ấy chỉ coi tôi là đồng nghiệp. Tôi đã làm những chuyện sai trái, như cố tình làm thiếu tài liệu hay đăng dòng trạng thái gây hiểu lầm. Tôi nhìn cô, lòng không còn giận dữ. Nhược Hề, tôi không trách cô. Ai cũng có lúc lầm lỡ. Nhưng Lục Thâm, anh ấy là cả thế giới của tôi. Tôi hy vọng cô sẽ tìm được hạnh phúc của riêng mình. Tô Nhược Hề mím môi, nước mắt lăn dài. Cảm ơn cô, Tịch Nhan. Tôi sẽ không làm phiền hai người nữa. Mọi mâu thuẫn được hóa giải, tôi cảm thấy nhẹ nhõm như chút được gánh nặng. Tối đó, Lục Thâm đưa tôi đến một công viên nhỏ, nơi chúng tôi từng hẹn hò thời trung học. Dưới ánh sao lấp lánh, anh nắm tay tôi, giọng trầm ấm, Tịch Nhan, em có nhớ lần đầu chúng ta gặp nhau không? Em mặc váy trắng, đứng dưới cây phượng, cười với anh. Lúc đó, anh đã nghĩ, cả đời này, anh chỉ muốn bảo vệ nụ cười ấy. Tôi ngẩn người, nước mắt lại rơi. Lục Thâm, em từng nghĩ mình không xứng với anh. Nhưng giờ em hiểu, chỉ cần chúng ta yêu nhau, không gì là không thể. Anh mỉm cười, kéo tôi vào lòng. Vậy từ nay, đừng rời xa anh nữa, được không? Tôi gật đầu, nép sát vào anh, cảm nhận hơi ấm quen thuộc. Dưới bầu trời đầy sao, tôi biết rằng, dù quá khứ có ra sao, dù định mệnh có cố ngăn cản, tôi và Lục Thâm sẽ mãi là ánh sao rực rỡ của nhau. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, dưới bầu trời sao rơi. Mùa hè năm ấy, bầu trời thành phố rực rỡ ánh sao. Tôi đứng trên ban công căn hộ penthouse của tập đoàn Tinh Thâm, ngắm nhìn những đốm sáng lấp lánh phía xa. Gió đêm nhẹ nhàng thổi qua, mang theo hương hoa nhài từ chậu cây nhỏ mà Lục Thâm trồng cho tôi. Đã 2 năm kể từ ngày chúng tôi công khai mối quan hệ, và cuộc sống của tôi giờ đây như một giấc mơ. Không phải vì ánh hào quang của showbiz, mà vì người đàn ông luôn đứng sau lưng tôi, lặng lẽ che chở. Hôm nay là sinh nhật lần thứ 25 của tôi. Chị Tống Linh đã tổ chức một buổi tiệc hoành tráng tại khách sạn 5 sao với sự tham gia của hàng loạt ngôi sao và phóng viên. Tôi mỉm cười rạng rỡ trước ống kính, trả lời phỏng vấn, nhận những bó hoa và lời chúc. Nhưng trong lòng, tôi chỉ mong sớm được về nhà, nơi Lục Thâm đang đợi. Anh không thích những buổi tiệc ồn ào, và tôi biết anh đã chuẩn bị một điều gì đó đặc biệt. Căn hộ chìm trong ánh sáng dịu dàng của những ngọn nến. Lục Thâm đứng trong bếp, áo sơ mi sắn tay, đang tỉ mỉ trang trí một chiếc bánh sinh nhật tự làm. Tôi bước vào, cố ý làm bộ ngạc nhiên, Lục Tổng, hóa ra anh còn biết làm bánh sao? Không sợ làm hỏng thương hiệu của Tinh Thâm à? Anh quay lại, ánh mắt lườm tôi, nhưng khóe miệng cong lên. Nếu em không ăn, anh sẽ ăn hết đấy. Đừng hối hận. Tôi phì cười, chạy đến ôm lấy anh từ phía sau. Lục Thâm, anh đúng là người đàn ông hoàn hảo nhất trên đời. Anh dừng tay, quay lại, khẽ nâng cằm tôi. Hoàn hảo? Vậy sao em vẫn hay làm nũng, bắt anh thức khuya xem kịch bản với em? Tôi bĩu môi, làm bộ tủi thân, thì tại anh chiều em quá mà. Ai bảo anh tốt thế làm gì? Lục Thâm bật cười, kéo tôi ngồi xuống sofa. Anh lấy ra một hộp quà nhỏ, đặt vào tay tôi. Mở ra xem. Tôi tò mò mở hộp, bên trong là một chiếc vòng cổ bạc, mặt dây chuyền hình ngôi sao lấp lánh, khắc dòng chữ nhỏ, Tịch Nhan, ánh sao của anh. Tôi ngẩn người, nước mắt trực trào. Lục Thâm, anh, chưa kịp nói hết, anh đã cúi xuống, nhẹ nhàng đeo vòng cho tôi. Sinh nhật em, anh không muốn em thiếu bất cứ thứ gì. Tôi nép vào lòng anh, cảm nhận hơi ấm quen thuộc. 2 năm qua, Lục Thâm không chỉ là người yêu, mà còn là chỗ dựa vững chắc nhất của tôi. Khi scandal về quá khứ của tôi bùng lên, anh đứng ra đối mặt với báo chí, dùng mọi cách để bảo vệ tôi. Khi tôi mệt mỏi vì lịch trình dày đặc, anh lặng lẽ chuẩn bị trà gừng đường đỏ, hoặc lái xe đưa tôi đi ngắm biển vào cuối tuần. Anh chưa bao giờ đòi hỏi tôi phải hoàn hảo, chỉ cần tôi là chính mình. Lục Thâm, anh có bao giờ hối hận vì ở bên em không? Tôi hỏi, giọng khẽ. Anh nhíu mày, như không hài lòng với câu hỏi. Hối hận? Tịch Nhan, em là điều may mắn nhất trong đời anh. Anh nắm tay tôi, ánh mắt sâu thẳm. Nhưng anh có một chuyện muốn hỏi em có muốn ở bên anh mãi mãi không? Tôi sững người, tim đập thình thịch. Trước khi tôi kịp trả lời, anh đứng dậy, kéo tôi ra ban công. Trên bầu trời, một trận mưa sao băng bất ngờ xuất hiện, từng vệt sáng lướt qua như những lời thì thầm của vũ trụ. Lục Thâm quỳ một chân, tay cầm một chiếc nhẫn kim cương lấp lánh. Hàn Tịch Nhan, làm vợ anh, được không?
Nước mắt tôi lăn dài, không kìm được mà gật đầu. Được, Lục Thâm, em đồng ý. Anh mỉm cười, đeo nhẫn vào tay tôi, rồi kéo tôi vào một cái ôm thật chặt. Dưới bầu trời sao rơi, tôi cảm nhận được trái tim anh đập cùng nhịp với tôi, như thể cả thế giới chỉ còn lại hai chúng tôi. Buổi sáng hôm sau, tin tức về lời cầu hôn của Lục Thâm lan khắp mạng xã hội. Tổng giám đốc Tinh Thâm cầu hôn Hàn Tịch Nhan dưới mưa sao băng, cặp đôi vàng của showbiz và kinh doanh. Chị Tống gọi điện, giọng phấn khởi, Tịch Nhan, em đúng là cô gái may mắn nhất. Lục tổng chuẩn bị cả một buổi tiệc cầu hôn mà không ai hay biết. Tôi chỉ cười, nhìn chiếc nhẫn trên tay, lòng tràn đầy hạnh phúc. Nhưng hạnh phúc không chỉ đến từ khoảnh khắc lộng lẫy ấy. Một tuần sau, Lục Thâm đưa tôi về quê, nơi chúng tôi từng lớn lên. Dưới cây phượng cũ kỹ bên trường trung học, anh nắm tay tôi, chỉ vào một góc cây. Tịch Nhan, em có thấy gì không? Tôi nhìn kỹ, phát hiện một dòng chữ khắc mờ, Lục Thâm yêu Tịch Nhan, mãi mãi. Anh khắc khi nào? Tôi ngạc nhiên hỏi. Lục Thâm cười, ánh mắt lấp lánh, năm lớp 11, khi em lần đầu cười với anh. Lúc đó, anh đã biết em là cả thế giới của anh. Tôi bật khóc, ôm lấy anh. Lục Thâm, em cũng yêu anh, từ rất lâu rồi. Trên đường về, chúng tôi ghé qua công ty cũ của Lục Thâm, nơi tôi từng làm trợ lý. Các đồng nghiệp cũ reo hò chúc mừng, trêu chọc, Tịch Nhan, cô sắp thành bà Lục rồi, đừng quên tụi tôi nhé. Tô Nhược Hề cũng có mặt, giờ đây cô đã là trưởng phòng dự án, ánh mắt không còn ghen tuông mà thay vào đó là sự bình thản. Cô bước đến, đưa cho tôi một bó hoa. Tịch Nhan, chúc mừng cô. Tôi rất vui cho hai người. Tôi mỉm cười, nhận bó hoa. Cảm ơn cô, Nhược Hề. Tôi cũng mong cô tìm được hạnh phúc. Cô gật đầu, ánh mắt sáng lên một tia hy vọng. Tôi biết cô ấy đã buông bỏ quá khứ, và tôi cũng vậy. Tối đó, Lục Thâm đưa tôi đến một nhà hàng ven biển, nơi anh đã đặt một bàn ăn dưới ánh sao. Anh kể tôi nghe về những ngày tháng khó khăn khi tôi rời đi. Tịch Nhan, lúc em đi, anh đã nghĩ mình sẽ không bao giờ tìm lại được em. Nhưng mỗi ngày, anh đều tự nhủ, chỉ cần em hạnh phúc, anh sẽ không hối tiếc. Tôi nắm tay anh, giọng nghẹn ngào, Lục Thâm, em xin lỗi vì đã để anh chờ. Từ nay, em sẽ không rời xa anh nữa. Anh mỉm cười, nâng ly rượu, ánh mắt lấp lánh. Vậy thì, chúc cho ánh sao của chúng ta mãi mãi rực rỡ. Tôi nâng ly, chạm vào ly anh, lòng tràn đầy niềm tin. Dù tương lai có ra sao, chỉ cần có Lục Thâm, tôi biết mình sẽ không bao giờ lạc lối. Toàn Văn Hoàn, vậy là câu chuyện ánh sao rực rỡ bên anh đã khép lại, nhưng dư âm của tình yêu giữa Hàn Tịch Nhan và Lục Thâm có còn đọng lại trong trái tim các bạn không? Một hành trình đầy nước mắt, hy sinh và những khoảnh khắc ngọt ngào đã chứng minh rằng chỉ cần có tình yêu chân thành, không gì có thể ngăn cản hai trái tim đến với nhau. Các bạn thân mến, cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Gina trong kể chuyện đêm khuya tối nay. Nếu các bạn yêu thích câu chuyện này, đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện ngôn tình lãng mạn tiếp theo. Hãy để lại bình luận, chia sẻ cảm nhận của các bạn hoặc gợi ý câu chuyện bạn muốn nghe trong tập sau nhé. Chúc các bạn một đêm thật ấm áp, hẹn gặp lại trong những ánh sao lấp lánh tiếp theo.